Xin chào các bạn, rất khó để mở đầu cho video này. Thôi thì như một lời chào mời với mong muốn giữ chân các bạn từ phút đầu tiên đến phút cuối cùng. Tôi muốn nói đây là một video tâm huyết và có thể đáng để chúng ta chọn xem ở trong cõi mạng vốn bao la nhưng chật cứng này. Đây là Mỹ Tho, một trong những đô thị lâu đời nhất ở phía Nam, trước cả Sài Gòn hay Cần Thơ. Từng là trung tâm thương mại lớn nhất vùng Nam Bộ. Nhưng cuối cùng, Mỹ Tho của những ngày hôm nay lại rất chân phương và dung dị. Vậy thì tại sao? Chắc chắn rất cần những lời giải đáp từ chính chúng ta. Video có tham khảo hai quyển sách: Lịch sử khởi hoang miền Nam của nhà văn nhà nghiên cứu Sơn Nam và quyển Mỹ Tho xưa trong Nam Kỳ Lục Tỉnh 1861-1945 của tác giả Mạc Nhân và Võ Thành Dũng, cũng như là một số nghiên cứu và bài báo khác để đối chứng hoặc là củng cố thêm những vấn đề mà các tác giả này đã nêu. Cảm ơn cô chú và anh chị em đã hỗ trợ thực hiện video này. Thành phố Mỹ Tho nằm ở bờ bắc sông Tiền, là trung tâm kinh tế đô thị loại 1 trực thuộc tỉnh Tiền Giang, Việt Nam. Cách thành phố Hồ Chí Minh hơn 60 km về phía nam, cách thành phố Cần Thơ 75 km về phía đông bắc. Từ Phnom Penh, Campuchia, di chuyển về phía hạ nguồn 260 km là tới được Mỹ Tho. Di chuyển khoảng 46 km nữa sẽ gặp Cửa Tiểu, cửa biển đầu tiên thuộc hệ thống sông Cửu Long. Vị trí này thì thuận lợi cả về đường bộ và đường thủy. Hiện nay Mỹ Tho và tỉnh Tiền Giang được xem là một phần của miền Tây Nam Bộ, nhưng mà trước đây thì không. Khi còn thuộc tỉnh Định Tường trong 6 tỉnh Nam Kỳ, Mỹ Tho được coi là một phần của miền Đông Nam Bộ, hay dùng từ chính xác hơn là miền Đông Nam Kỳ. Sau lần mở rộng gần đây nhất thì tổng diện tích của thành phố hiện tại là 82,24 km², thuộc nhóm các thành phố có diện tích nhỏ. Thành phố Mỹ Tho thì tương đồng về diện tích nếu mà so với thành phố Bắc Ninh. Mỹ Tho được bao bọc bởi huyện Chợ Gạo và hai huyện Châu Thành, một của Tiền Giang, một của Bến Tre. Địa hình và các đơn vị hành chính. Địa giới của thành phố hiện nay thì gồm phần đất liền và hai dãy cù lao, đó là cù lao Tân Long và cù lao Thới Sơn, hay còn gọi là Cồn Long và Cồn Lân. Hai trong 4 cù lao phong thủy của người miền Tây. Cồn Quy và Cồn Phụng thì nằm sát vách, thuộc về huyện Châu Thành của Bến Tre. Thành phố chia thành 11 phường và 6 xã. Các phường bao gồm phường 1, phường 2, phường 3, phường 4, phường 5, phường 6, phường 7, phường 8, phường 9, phường 10 và phường Cù Lao Tân Long. Các xã gồm Phước Thạnh, Trung An, Đạo Thạnh, Mỹ Phong, Tân Mỹ Chánh và xã Cù Lao Thới Sơn. Nhìn chung thì địa hình trong thành phố bằng phẳng gần như tuyệt đối, với độ cao chỉ từ khoảng 1,5 m đến 2 m so với mực nước biển. Ngoài ra ở các xã ngoại ô như là Mỹ Phong, Phước Thạnh thì có những cái dòng đất và gò đất cao hơn đôi chút, nhưng mà cũng rất khó để cảm nhận bằng mắt thường. Sông Bảo Định chia thành phố thành hai phần. Phần bên phải là trung tâm sơ khai, nay là phường 2, phường 3, phường 8 và xã Mỹ Phong. Ở bên trái là trung tâm sau này, nay thuộc phường 1, phường 4, phường 7, vân vân. Thành phố thì có hai giếng nước siêu to khổng lồ, thực ra là một giếng nước nhưng mà bị chia làm hai. Ban đầu được vua Minh Mạng cho đào vào năm 1826 như là một hào nước để bảo vệ thành Định Tường. Sau đó thì được người Pháp mở rộng ra thêm với chiều rộng khoảng 100 m và dài gần 1 cây số. Đến nay thì giếng nước này là điểm nhấn của thành phố. Đô thị đầu tiên. Đối với lịch sử diễn ra trên phần đất phía nam của đất nước Việt Nam thì Mỹ Tho là một nơi chứng kiến đầy đủ, thậm chí còn rất sống động và kịch tính, như một cuốn phim có khởi đầu, bước ngoặt, có cao trào, có thịnh, có suy. Để có Mỹ Tho của hôm nay là nhờ những cuộc nam tiến thời các chúa Nguyễn. Vào các thế kỷ 17, 18 thì lãnh thổ Đàn Trong được mở rộng xuống Nam Bộ và một phần của Campuchia hiện nay, hình thành nên các vùng đất mới như là Đồng Nai, Mỹ Tho, Hà Tiên, Sài Gòn, Vĩnh Long, Châu Đốc, vân vân. Nhưng câu hỏi là đâu mới là đô thị đầu tiên của xứ này? Câu trả lời có dễ dàng gì đâu. Vào thế kỷ 17 thì ở Nam Bộ đã có những lưu dân người Việt và người Khmer sống đan xen với nhau. Họ làm nghề nông và đánh bắt cá, kinh doanh thì chưa phát triển lắm. Theo nhà văn Sơn Nam, năm 1623 thì phái bộ của chúa Nguyễn yêu cầu lập một cơ sở ở Prey No Kho, tức là vùng Sài Gòn, để thu thuế hàng hóa. Không rõ là cơ sở này hoạt động như thế nào, nhưng mà chắc chắn không có chứng cứ nào về việc hình thành đô thị Sài Gòn vào thời điểm này. Phải hơn 70 năm sau thì điều này mới được thực hiện. Năm 1680, Mạc Cửu đã lập ấp rải rác từ Vũng Thơm, Trũng Kè, Cần Vọt, Rạch Giá, Cà Mau. Tất cả khu vực này sau đó đều thuộc trấn Hà Tiên, nên tạm gọi là khu vực Hà Tiên. Theo nhà văn Sơn Nam thì Hà Tiên được thành lập vào năm 1680. Tuy vậy, theo ông Trương Minh Đạt, báo chí hay gọi là nhà Hà Tiên học, trong quyển nghiên cứu Hà Tiên, thì ông cho rằng
Từ năm 1680 đến trước năm 1700, nhất định Mạc Cửu không cư ngụ ở Hà Tiên và cũng không ở Nam Vang, tức là Phnom Penh, nên không có chuyện Hà Tiên được thành lập vào năm 1680. Mãi đến năm 1699 thì Mạc Cửu mới về Lũng Kỳ, tức là khu vực Press Sihanouk của Campuchia bây giờ, và mở ra 7 xã thôn. Khoảng năm 1700 thì ông mới trở về Phương Thành, tức là trung tâm của thành phố Hà Tiên bây giờ. Điều này có nghĩa là đô thị Hà Tiên phải được hình thành từ năm 1700 trở về sau. Dữ liệu quan trọng được đa số các nhà nghiên cứu tán thành. Vào năm 1679, Trần Thắng Tài và Dương Ngạn Địch, hai di thần của nhà Minh, không khuất phục triều đại mới ở Trung Hoa, nên đã đem 3.000 binh lính và gia quyến cùng hơn 50 chuyến thuyền từ miền Nam của Trung Hoa đến gần kinh đô Phú Xuân để đề nghị chúa Nguyễn Phúc Tần cho vào Nam lập nghiệp. Lúc này thì đoàn chuyến thuyền đã được đưa vào Nam và có người hướng dẫn. Chứng tỏ thời đó là bản đồ và khung cảnh ở khu vực Đồng Nai và Cửu Long đã được nghiên cứu khá tường tận. Chúa Nguyễn dàn xếp họ vào hai khu vực là Cù Lao Phố thuộc sông Đồng Nai và Mỹ Tho thuộc sông Cửu Long. Rất nhanh chóng họ đã biến hai khu vực này thành những thương cảng phồn thịnh và những phố thị sầm uất. Chính vì vậy có thể nói Mỹ Tho và Cù Lao Phố là hai đô thị đầu tiên gần như phát triển cùng một thời điểm ở Nam Bộ. Tiếp đến mới là Sài Gòn và Hà Tiên. Riêng Cù Lao Phố thì đã có thời cường thịnh hơn cả Mỹ Tho, nhưng về sau đã suy tàn đi nhiều. Ngày nay thì nó giống như một vùng ngoại ô của thành phố Biên Hòa, Đồng Nai. Mặc dù không xa trung tâm thành phố Biên Hòa lắm, nhưng mà nhà cửa và đường xá thì không còn phản ánh một đại đô thị hưng thịnh nữa. Chính vì lẽ đó, có thể khẳng định Mỹ Tho chính là đô thị lâu đời nhất còn tồn tại ở Nam Bộ của Việt Nam. Cách đây hơn 300 năm thì vùng đất này đã hình thành nên một Mỹ Tho đại phố. Sách Gia Định Thành Thông Chí mô tả đây là một chợ phố lớn, nhà ngói cột chạm, đình cao chùa rộng, ghe thuyền các ngã sông biển đến đậu đông đúc, là một chốn đô hội rất phồn hoa huyền náo. Tuy nhiên thì chúng ta cũng không nên nhầm lẫn Mỹ Tho đại phố với trung tâm của thành phố Mỹ Tho hiện nay nha. Khu vực đại phố chỉ là một phần bên phải của sông Bảo Định, hướng từ sông Tiền nhìn vào. Những đô thị khác vừa kể thì hôm nào chúng ta sẽ bàn sâu hơn. Khí hậu, thời tiết. Vùng đất Mỹ Tho thì nóng ẩm quanh năm, chịu tác động của hai mùa gió. Gió Tây Nam mang hơi ẩm và mưa, còn gió hướng Bắc và Đông Bắc thì có lạnh và khô hơn. Tuy nhiên, cái lạnh ở Mỹ Tho là không xi nhê gì. Sài Gòn không có lạnh thì Mỹ Tho cũng đâu có lạnh đâu. Nhiệt độ trung bình ngày ở Mỹ Tho khoảng 27-28 độ C. Từng có thời điểm ghi nhận nhiệt độ thấp kỷ lục 14,9 độ. Nhưng là cực kỳ hiếm luôn. Các tháng cuối năm ở Mỹ Tho năm nào lạnh thì cũng chỉ khoảng 19-20 độ thôi. Như vậy đã là thấp lắm rồi. Ở đây hầu như không có bão. Suốt mấy trăm năm qua thì chỉ có một trận bão gây thiệt hại nghiêm trọng nhất là bão Năm Thìn, xảy ra vào Chủ nhật ngày 1 tháng 5 năm 1904 năm Giáp Thìn, gây thiệt hại nặng ở Gò Công, Mỹ Tho, Sài Gòn, Chợ Lớn, ít nhất làm 5.000 người chết. Có số liệu khác thì còn nói nhiều hơn. Ở Mỹ Tho thì ghe bầu, xà lúp, tức là thuyền chở khách lật đầy sông. Tuy nhiên sự kiện thì cũng đã diễn ra hơn 100 năm rồi. Thành ra người miền Tây cũng có một câu thành ngữ là Năm Thìn Bảo Lục. Ý là chỉ những cái sự kiện đã diễn ra từ năm xưa rồi. Thành phố Mỹ Tho được bao quanh bởi sông hồ và kênh rạch. Thành ra là khí hậu vào mùa nóng ở đây thì có thể điều hòa đôi chút, không nóng như là các tỉnh ở miền Đông Nam Bộ của Việt Nam. Giao thông. Nhìn trên bản đồ thì chúng ta thấy Mỹ Tho là một giao điểm, một đô thị kết nối giữa miền Tây và miền Đông. Các ngã đường chính từ các tỉnh miền Tây về thành phố Hồ Chí Minh đều qua Mỹ Tho. Ví dụ như là Bạc Liêu, Sóc Trăng, Trà Vinh, Bến Tre đi Sài Gòn theo quốc lộ 60 thì qua phường 6, phường 10 của Mỹ Tho. Các tỉnh Cà Mau, Kiên Giang, An Giang, Cần Thơ đi theo quốc lộ 80 và quốc lộ 1 đều qua Trung Lương, tức là phường 10. Sau này để chia bớt lưu lượng thì người ta mới mở tuyến N2 xuyên qua Đồng Tháp 10 và không đi ngang giao điểm Mỹ Tho. Ở Mỹ Tho này thì không chỉ kẹt xe trên bộ mà còn kẹt ở dưới sông nữa các bạn. Chúng ta thấy đây thì cầu Rạch Miễu thuộc quốc lộ 60, rất là đẹp đúng không? Bên kia là tỉnh Bến Tre. Vào buổi sáng và trưa thì nói chung đường rất là vắng, nhưng mà không phải như vậy đâu. Hồi đó thì tôi ở phường 6 hầu như chiều nào cũng thấy kẹt xe trên cầu này. Lưu lượng vào các ngày cuối tuần hay là lễ Tết thì thôi rồi luôn. Thành ra cầu Rạch Miễu 2 có thể giúp giảm bớt lưu lượng trên tuyến quốc lộ này. Tuy vậy, lịch sử cũng đã chứng kiến giao thông thủy mới là lợi thế mà Mỹ Tho có được trước tiên. Thủy lộ huyết mạch. Sau khi các đô thị đầu tiên ở phía Nam được hình thành, các chúa Nguyễn nhanh chóng thiết lập bộ máy hành chính và thành lập các châu phủ trấn. Năm 1698, thống suất Nguyễn Hữu Cảnh vào kinh lý vùng đất phía Nam, tiến hành khai hoang và di dân, thành lập ở đây phủ Gia Định. Đây cũng chính là cột mốc mà nhiều người cho rằng là thời điểm hình thành Sài Gòn. Đồng thời các chúa Nguyễn khuyến khích lập làng, khai hoang, khơi thông kênh rạch. Lúc này thì Mỹ Tho có thêm một điểm kết nối mới là Gia Định. Thương mại hai nơi bắt đầu phát triển, chủ yếu hàng hóa được vận chuyển thông qua các kênh rạch
cũng như là đường biển qua Cửa Tiểu. Các bến cảng chính của Mỹ Tho lúc đó là Vàm Kỳ Hôn, chỗ giáp ranh giữa thành phố Mỹ Tho và huyện Chợ Gạo ngày nay, cũng như là Vàm Sông, chỗ giáp ranh giữa phường 1 và phường 3 bây giờ. Cuối thời chúa Nguyễn, chính sự rối ren, anh em nhà Tây Sơn giấy binh khởi nghĩa. Năm 1777, quân Tây Sơn tiến đánh Gia Định. Simla vì mối thân tình với Nguyễn Ánh, cộng với việc là lo sợ quân Tây Sơn sẽ lớn mạnh và tranh giành ảnh hưởng của họ ở khu vực Chân Lạp và Lào, thành ra là đã đem quân đánh nhà Tây Sơn. Cuối năm 1784, đầu năm 1785 thì vùng đất Rạch Gầm, Sồi Múc, khu vực Châu Thành và Mỹ Tho bây giờ đó trở thành chiến trường đánh dấu đại thắng quân Sim của nhà Tây Sơn. Trong giai đoạn giằng co giữa chúa Nguyễn và quân Tây Sơn thì nhiều đô thị sầm uất ở phía Nam đã bị phá vỡ, Cù Lao Phố thì tan hoang, Mỹ Tho thì cũng hư hại không ít. Người Hoa ở hai khu vực này dần chuyển đến vùng chợ lớn để gây dựng các cơ sở thương mại mới. Khi nhà Nguyễn giành được quyền kiểm soát năm 1802 thì tiếp tục các công việc hành chính và đào kênh. Giai đoạn này rất nhiều con kênh đào ở miền Tây đã được hình thành, như là kênh Thoại Hà, kênh Vĩnh Tế. Riêng con kênh nối Vũng Gù, tức là Tân An với Mỹ Tho, được đào trong giai đoạn trước, nay đã được mở rộng ra 6 m và đào sâu 3,5 m. Vua Gia Long đã đặt tên cho con kênh là Bảo Định Hà, tức là sông Bảo Định. Thời Minh Mạng, khoảng những năm 1830 thì Gia Định Thành bị bãi bỏ và thành lập 6 tỉnh. 6 tỉnh là Kiên An, sau đổi thành Gia Định, Biên Hòa, Định Tường, Vĩnh Long, An Giang và Hà Tiên. Lúc này thì Mỹ Tho là tỉnh lỵ, tức là trung tâm hành chánh và kinh tế của tỉnh Định Tường. Các tỉnh này được giữ như vậy đến khi Pháp xâm lược Việt Nam. Tuyến đường sắt liên tỉnh đầu tiên của Đông Dương. Những năm 1860, Pháp chiếm 6 tỉnh Nam Kỳ và tiến hành thiết lập bộ máy cai trị. Về mặt giao thông thì Pháp tiếp tục cho làm đường bộ, đào kênh và làm đường sắt. 99% tài liệu ở Việt Nam đều khẳng định tuyến đường sắt đầu tiên của Đông Dương là tuyến Sài Gòn - Mỹ Tho. Tôi thì rất lấn cấn, không biết là mình có hiểu sai gì không. Tại vì sau thời điểm trên thì Pháp tiến hành làm hai tuyến đường sắt riêng, Sài Gòn Chợ Lớn và Sài Gòn - Mỹ Tho, gần như cùng một thời điểm. Nhưng xét lại, tuyến Sài Gòn Chợ Lớn thì làm sớm hơn và cũng khánh thành sớm hơn một vài năm. Thành ra tôi nói rằng là tuyến đường sắt Sài Gòn - Mỹ Tho là tuyến đường sắt liên tỉnh đầu tiên của Đông Dương, thêm chữ liên tỉnh vô cho nó chắc cú. Đường xe lửa Sài Gòn - Mỹ Tho được người Pháp khởi công vào tháng 11 năm 1883 và được khánh thành vào ngày 20 tháng 7 năm 1885, dài 71 km. Nó là cột mốc quan trọng nhất trong lịch sử ngành đường sắt của Việt Nam. Từ Sài Gòn đến Mỹ Tho thì có tất cả 13 ga, trong đó có 7 ga chính là Sài Gòn, Chợ Lớn, Bình Chánh, Bến Lức, Tân An, Trung Lương và Mỹ Tho. Theo một chia sẻ của nhà văn Sơn Nam trên báo Tuổi Trẻ, có thời tuyến xe lửa này đã thực hiện được hành trình chưa tới 2 tiếng để từ Sài Gòn đến Mỹ Tho, một tốc độ chóng mặt với người bản xứ vốn quen ngồi ghe mất cả ngày. Trước khi vào ga Mỹ Tho thì tuyến đường sắt băng ngang qua giếng nước, chia giếng nước thành hai phần, giếng nước lớn và giếng nước nhỏ. Nhà ga Mỹ Tho còn được gọi là nhà ga cuối cùng, nằm ở chỗ văn phòng Sở Ngoại vụ Tiền Giang ngày nay. Sở dĩ nó ở vị trí này là để dễ dàng đón tàu khách đi về các khu vực miền Tây và cả Phnom Penh nữa. Đường xe lửa Sài Gòn - Mỹ Tho chỉ tồn tại đến năm 1958, sau đó được phá dỡ để nới rộng quốc lộ 4 mà chúng ta sau này gọi là quốc lộ 1 đó. Nhưng đường xe lửa Mỹ Tho là một ký ức không thể phai nhòa trên vùng đất này và có thể một ngày nào đó sẽ được xây dựng trở lại. Chúng ta nên nghỉ chút xíu không ta? Anh chị em nào chưa đăng ký thì nhấn vào nút đăng ký cho vui nha. Kinh tế. Cuốn lịch sử biển chinh Nam Kỳ của người Pháp cho rằng Mỹ Tho là trung tâm buôn bán lớn nhất của Nam Kỳ trước khi người Âu đến. Nhưng sau đó thì không được như vậy nữa. Vùng Sài Gòn Chợ Lớn được đầu tư như là một trung tâm hành chánh, quân sự, kinh tế nên dần vượt mặt Mỹ Tho về thương mại và quy mô đô thị. Mới có câu là đèn Sài Gòn ngọn xanh ngọn đỏ, đèn Mỹ Tho ngọn tỏ ngọn lu. Ngày nay thì thành phố Mỹ Tho vẫn có thế mạnh về kinh doanh, thương mại, cảng, logistics và các ngành chế biến gạo, nông sản, thủy sản, xuất khẩu. Thành phố Mỹ Tho cũng như tỉnh Tiền Giang nằm trong vùng kinh tế trọng điểm phía Nam, vùng đang đóng góp 45% vào kinh tế đất nước. Nói về đời sống kinh tế, hoạt động công nghiệp của tỉnh này so với các tỉnh như là Long An, Bình Dương, Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu trong vùng kinh tế trọng điểm phía Nam thì Tiền Giang không có sôi động bằng. Nhưng so với mặt bằng chung của đất nước thì các xếp hạng về tổng sản phẩm trong tỉnh bình quân đầu người và thu nhập bình quân cũng đứng khá cao. Ngoài ra ở Mỹ Tho thì du lịch cũng là một ngành kinh tế quan trọng. Vào thời điểm bình thường, mỗi ngày thì bến tàu du lịch Mỹ Tho thu hút khoảng 1.000 lượt khách. Cao điểm có thể tăng gấp đôi. Đây cũng là một trong những địa phương miền Tây thu hút nhiều khách du lịch nước ngoài. Thường thì khách sẽ theo các tour đến tham quan Cù Lao Thới Sơn cũng như là kết nối qua các cù lao lân cận của Bến Tre. Đô thị Mỹ Tho.
Nhìn chung, mức độ đô thị hóa ở Mỹ Tho hiện nay ở mức khá và đang mở rộng ra khu vực Trung Lương, phường 10, các xã Mỹ Phong, Đạo Thạnh. Có thể hai xã này sẽ lên phường sớm thôi. Nhiều khi di chuyển ở trung tâm Mỹ Tho mà có cảm giác như đang đi ở Sài Gòn bởi sự đông đúc khác thường của một đô thị miền Tây. Do phát triển sớm nên dấu ấn quy hoạch ở Mỹ Tho là không rõ ràng. Hiện nay thì thành phố chỉ có 2-3 tuyến đường rộng thôi, còn lại đường thì rất chật hẹp và nhiều hẻm cụt. Thành phố nhìn trên cao rất đẹp, được cái nữa là cây xanh trong đô thị rất nhiều. Phía ngoài cũng được bao quanh bằng các vườn dừa và cây trái, rồi sông hồ Cù Lao, nhìn rất là xanh tươi và mát mẻ. Mỹ Tho là đô thị lâu đời, nhưng mà so về độ cổ, tất nhiên không thể so sánh với Hội An. Kể cả so với Sa Đéc hay là Gò Công thì Mỹ Tho cũng thiếu cái nét cổ. Nhiều công trình cổ của thành phố đã bị phá dỡ và thay thế. Ngược lại, để nói Mỹ Tho hiện đại thì cũng có thể là chưa. Điểm này không thể so sánh với Nha Trang, Rạch Giá hay Quy Nhơn. Thành phố chưa có nhiều điểm nhấn đô thị lắm. Người Mỹ Tho và nghệ thuật đờn ca tài tử. Dân số Mỹ Tho hiện nay có khoảng 240.000 người. Tỷ lệ dân thành thị chỉ hơn 55%, gồm người Việt, người Hoa, người Ấn và người Khmer. Nhiều thế hệ qua thì việc hôn phối giữa các nhóm này diễn ra khá phổ biến. Nhiều người thừa hưởng trên trội nên là có nước da đẹp và đôi mắt sâu. Thành ra, dân gian đồn rằng Mỹ Tho là vùng đất có nhiều mỹ nhân. Giọng nói của người con gái Mỹ Tho thì cũng ngọt ngào và đầm thấm. Mỹ Tho là nơi góp phần đưa nghệ thuật đờn ca tài tử lên đỉnh cao với các đóng góp của Châu Văn Tú, tức là thầy Năm Tú, hay Lê Công Phước, tức là Bạch Công Tử. Họ đã học theo cách làm nghệ thuật của phương Tây để áp dụng cho nghệ thuật của dân tộc Việt Nam. Thầy Năm Tú cho thành lập rạp hát cải lương đầu tiên của Nam Bộ tại Mỹ Tho, mời hãng Pathé Phono sản xuất để hát cải lương. Những năm đầu của thế kỷ 20, nghệ thuật cải lương nhanh chóng được lan truyền và ngày càng hưng thịnh. Còn Bạch Công Tử, vốn là người mê cải lương, từng học ngành sân khấu ở Pháp. Sau này ông lập gánh Huỳnh Kỳ. Theo nhiều tài liệu ghi lại thì đây là gánh hát cải lương có quy mô lớn ở vùng lục tỉnh Nam Kỳ. Và cô đào nổi tiếng trong gánh hát là cô Bảy Phùng Há, chính là vợ của Bạch Công Tử. Ngày nay thì đờn ca tài tử ở Mỹ Tho vẫn còn được gìn giữ. Mọi người có thể xem được những buổi biểu diễn đờn ca tài tử phục vụ du khách ở trên thuyền, cũng như là những cái cù lao miệt vườn của thành phố Mỹ Tho. Ẩm thực sẽ là rất tào lao nếu nói về Mỹ Tho mà không nói về hủ tiếu, món ăn nổi tiếng nhất xứ này. Cá nhân tôi là một người không giỏi về ẩm thực lắm nên thành ra tôi không phân biệt được đâu là điều khác biệt giữa hủ tiếu Mỹ Tho, hủ tiếu Sa Đéc và hủ tiếu khu vực chợ lớn. Nếu nói về cái vị thì có lẽ hủ tiếu chợ lớn nó đậm đà hơn, còn hủ tiếu Mỹ Tho thì vị ngọt thanh hơn. Nếu so với hủ tiếu Sa Đéc thì hủ tiếu Mỹ Tho có sợi mảnh hơn. Món ăn được làm từ bột gạo vùng Mỹ Phong, thường thấy nhất là hủ tiếu ăn với tôm mực hải sản. Ngoài ra thì có hủ tiếu bò viên, y chang như cái kiểu ở chợ lớn. Ở Mỹ Tho cũng có một món là hủ tiếu sa tế, có lẽ là một phần pha trộn ẩm thực giữa anh 2, anh 3 và anh 7, tức là người Việt, người Hoa và người Ấn. Cái này là tôi phỏng đoán thôi. Ngày nay hủ tiếu Mỹ Tho đã có mặt khắp xứ, từ Sài Gòn tới các tỉnh miền Tây, ngay cả các bang của Mỹ như là California, Texas hay là những cái nước như là Úc và Pháp thì cũng có thể tìm gặp được hủ tiếu Mỹ Tho. Rồi, video đến đây là kết thúc. Hy vọng đã khơi lại cho mọi người một vùng ký ức về một đô thị mà các bạn đã quen tên. Cảm ơn Virtual World Việt Nam, Nam Channel và anh thanh niên vào bếp đã hỗ trợ cũng như là hướng dẫn trong quá trình thực hiện video này. Nếu mà vui lòng thì anh chị có thể vào ủng hộ các bạn ấy nha. Video này rất hoan nghênh những cái phản biện và đóng góp có dẫn chứng. Những cái phỏng đoán thiếu căn cứ hay là những cái chửi rủa gì đó thì tôi không có chịu đâu nha. Mong anh chị em hãy chia sẻ video này. Cảm ơn mọi người rất nhiều.